bạn có đang cảm thấy mình như một sợi dây đàn căng cứng sắp đứt? Có những buổi sáng, bạn mở mắt ra nhưng chẳng thấy động lực nào để bước khỏi giường. Cơ thể mệt mỏi, tâm trí rối ren, cảm giác như chưa bắt đầu ngày mới mà bạn đã kiệt sức. Công việc thì không ngừng chất chồng, gia đình mong đợi, bạn bè so sánh, xã hội thì thúc giục bạn phải mạnh mẽ, phải ổn định, phải thành công và phải biết cách vượt qua như người lớn. Nhưng bạn cũng là con người thôi, và con người dù giỏi đến đâu cũng có giới hạn. Có lẽ bạn đã từng ngồi im trong bóng tối hàng giờ liền, nhưng đầu óc vẫn quay cuồng như thể không có nút tắt. Có lẽ bạn đã từng giả vờ cười, giả vờ ổn, chỉ để những người xung quanh không lo lắng, hoặc đơn giản là để tránh những câu hỏi bạn không biết phải trả lời thế nào. Bạn không cô đơn trong cảm giác đó. Chúng tôi và hàng triệu người khác cũng đã từng như vậy. Bởi vì áp lực là một phần không thể tránh khỏi của đời sống hiện đại. Nhưng điều quan trọng là bạn không nhất thiết phải để nó kiểm soát bạn. Bạn cần nhớ điều này, một điều mà đôi khi ngay cả người thành công nhất cũng quên. Áp lực không giết bạn. Chính cách bạn phản ứng với áp lực mới quyết định bạn là ai. Nó không chỉ định hình cảm xúc của bạn hôm nay mà còn quyết định bạn sẽ sống thế nào ngày mai, và bạn sẽ trở thành người như thế nào trong những năm tới. Tại Người Khôn Ngoan, chúng tôi không khuyên bạn phải trở thành siêu nhân. Chúng tôi không đứng từ xa vỗ vai bạn mà nói, cố lên, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Bởi vì chúng tôi hiểu, có những lúc nghe những lời đó còn khiến bạn cảm thấy đơn độc hơn. Chúng tôi ở đây để cùng bạn nhìn thẳng vào sự thật, không né tránh, không tô hồng. Chúng tôi ở đây để đồng hành, không phải để bạn chạy nhanh hơn, mà là để bạn chậm lại mà không sợ hãi. Để bạn tìm ra một lối đi không ồn ào, không phô trương nhưng vững chãi và thật sự của riêng bạn. Trong video này, bạn sẽ khám phá 3 cách đơn giản nhưng sâu sắc để vượt qua áp lực. Không phải bằng cách gồng mình lên để tỏ ra mạnh mẽ, không phải để chiến thắng cuộc sống bằng vỏ bọc cứng rắn, mà là để thấu hiểu chính mình và từ đó học cách sống chung với áp lực một cách khôn ngoan và bình an hơn. Hãy để những phút sắp tới là khoảng dừng dành cho chính bạn. Không cần phản ứng, không cần làm hài lòng ai. Chỉ cần bạn thật sự lắng nghe bản thân trong tĩnh lặng, trong chân thật. Vì biết đâu, giữa những dòng chữ và âm thanh ấy, bạn sẽ tìm thấy điều mà mình đã lãng quên bấy lâu nay. Sức mạnh bên trong bạn không cần ồn ào, không cần chứng minh, nhưng vững như đá tảng. Nếu những điều bạn vừa nghe khiến bạn lặng đi một chút, nếu bạn thấy mình đâu đó trong từng câu chữ, hãy để lại một bình luận. Tôi đang học cách sống bình an giữa áp lực. Một câu thôi, nhưng có thể là bước đầu tiên để bạn gọi tên chính mình. Và biết đâu, khi ai đó đọc được dòng chữ ấy, họ cũng thấy mình được đồng cảm. Nếu bạn biết ai đó đang gồng mình mỗi ngày mà chẳng ai nhận ra, hãy gửi video này cho họ. Không phải để giải quyết mọi thứ, mà chỉ đơn giản là để họ biết họ không một mình. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng những nội dung như thế này, những khoảng lặng đáng giá giữa cuộc đời vội vã, hãy nhấn đăng ký kênh Người Khôn Ngoan. Bởi vì đây không chỉ là một nơi để xem video, mà là một không gian để bạn được trở về với chính mình. Phần 1. Đặt tên cho nỗi áp lực khi ta gọi được bóng tối bằng tên của nó. Nhiều người nghĩ rằng áp lực đến từ công việc quá tải, từ các mối quan hệ rối rắm, từ những lời phán xét hay từ hoàn cảnh khó khăn. Điều đó không sai. Nhưng có một loại áp lực âm thầm hơn, nguy hiểm hơn. Sự mơ hồ. Bạn cảm thấy mệt, nhưng không rõ vì sao. Bạn thấy mình bực bội, nhưng chẳng biết điều gì khiến bạn tức giận. Bạn lo lắng cả ngày, nhưng lại chẳng thể gọi tên nỗi lo cụ thể. Và chính sự không rõ ràng ấy mới là thứ khiến tâm trí bạn bị bào mòn từng chút một. Tại Người Khôn Ngoan, chúng tôi tin rằng chúng ta chỉ có thể chữa lành điều gì đó khi đã nhìn thấy rõ nó. Giống như bóng tối không thể bị xua tan nếu ta cứ ngoảnh mặt làm ngơ. Đó là lý do vì sao bước đầu tiên để vượt qua áp lực không phải là cố gắng mạnh mẽ lên, mà là dừng lại và đặt tên cho nỗi nặng nề ấy. Hãy hỏi bản thân một cách thành thật nhất, tôi đang cảm thấy điều gì? Áp lực cụ thể nhất mà tôi đang mang tên là gì? Nếu tôi có thể nói một câu thật lòng lúc này, thì đó là gì? Có thể bạn sẽ nhận ra những điều đơn giản nhưng bị giấu kín lâu nay. Tôi đang mệt vì cứ phải gồng lên làm người tích cực trong khi tôi đang rất tệ. Tôi đang áp lực vì tôi sợ thất bại, nhưng tôi không dám thừa nhận điều đó. Tôi thấy mình không còn là chính mình, nhưng không biết phải bắt đầu lại từ đâu. Viết chúng ra. Không cần gọn gàng,
không cần hợp lý, chỉ cần thật. Bởi vì sự thật dù đau luôn là điểm khởi đầu của tự do. Bạn có thể tạo cho mình một thói quen nhỏ. 5 phút mỗi ngày ngồi yên và viết ra: hôm nay, điều gì đang khiến tôi nặng nhất? Viết không để giải quyết ngay, mà để nhận diện. Khi bạn dám gọi tên nỗi đau, nó không còn điều khiển bạn trong bóng tối nữa. Áp lực không tan biến sau một đêm. Nhưng một khi bạn đã gọi được tên nó, bạn đã bắt đầu lấy lại quyền làm chủ chính mình. Và trong hành trình làm người khôn ngoan, đó là bước đầu tiên nhưng vô cùng quan trọng. Phần 2, dừng lại và thở. Hơi thở không phải là sự sống, mà là nguồn sống. Khi bạn đang trong cơn áp lực, điều đầu tiên bạn mất không phải là tiền bạc, lý trí hay thời gian. Điều bạn đánh mất sớm nhất mà không hề nhận ra là nhịp thở của chính mình. Chúng ta sống trong một thời đại mà ai cũng vội. Đi nhanh, ăn nhanh, ngủ cũng không sâu, và thở thì gần như là bản năng sinh tồn chứ không còn là sự kết nối với sự sống. Mỗi ngày, chúng ta đối diện với quá nhiều thông tin, nhiều cảm xúc, nhiều tiếng ồn đến mức quên rằng hơi thở là điều duy nhất ta có thể kiểm soát ngay lúc này. Khi tâm trí rối loạn, hãy trở về với hơi thở. Không cần một căn phòng yên tĩnh, không cần một buổi thiền hoàn hảo. Chỉ cần bạn và sự hiện diện trọn vẹn trong từng nhịp hít vào thở ra. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng đây là điều mà những người khôn ngoan thật sự luôn làm. Họ không để thế giới kéo họ đi trước khi họ quay về được với chính mình. Bạn có thể bắt đầu ngay hôm nay bằng một bài tập nhỏ. Nhắm mắt lại trong 1 phút. Đặt tay lên ngực trái, cảm nhận nhịp đập tim mình vẫn ở đó, vẫn bền bỉ dù bạn có mỏi mệt đến đâu. Hít sâu bằng mũi, đếm đến 4. Giữ hơi trong 2 giây. Rồi thở ra thật chậm bằng miệng, đếm đến 6. Lặp lại điều này 5 lần. Bạn không chỉ đang thở, bạn đang gửi tín hiệu đến hệ thần kinh rằng tôi an toàn, tôi có mặt, tôi không bỏ rơi chính mình. Nhiều người nghĩ thở chỉ là phản xạ, nhưng hơi thở nếu có ý thức là một nghi lễ nhỏ để quay về với sự bình an. Bạn có thể không kiểm soát được deadline, lời phán xét hay biến cố bất ngờ, nhưng bạn có thể dừng lại giữa tất cả những điều đó và chọn một nhịp thở sâu. Và trong nhịp thở ấy, bạn bắt đầu hồi phục, không cần ai cứu, không cần điều kỳ diệu, chỉ cần chính bạn cho phép mình dừng lại. Bởi vì đôi khi, chính việc ngồi yên mà không làm gì lại là điều can đảm nhất ta có thể làm giữa một thế giới luôn bắt ta phải chạy. Phần 3, bạn đang sống vì điều gì? Khi cuộc đời không còn tiếng gọi, có một dạng áp lực không ồn ào, không gay gắt, nhưng kéo dài và gặm nhấm bạn mỗi ngày. Đó là cảm giác đang sống mà không biết mình đang sống vì điều gì. Bạn thức dậy đúng giờ, bạn hoàn thành công việc, bạn trả lời tin nhắn, làm tròn vai trò, gật đầu với những điều cần gật. Mọi thứ nhìn qua có vẻ ổn, thậm chí là thành công, nhưng bên trong bạn lại trống rỗng. Không phải kiểu buồn rõ ràng, không phải nỗi cô đơn có thể gọi tên, mà là một dạng mơ hồ. Mình đang làm tất cả những điều này để làm gì? Bạn có từng trải qua cảm giác đó? Đôi khi, áp lực không đến từ những điều quá lớn lao. Nó đến từ chính việc mỗi ngày phải lặp đi lặp lại một cuộc sống không có định hướng. Bạn bị cuốn vào dòng chảy của người khác, làm việc vì người ta nói ngành này có tương lai, sống một cách mà xã hội cho là chuẩn, cố gắng đạt được những thứ mà sâu bên trong bạn không thật sự mong muốn. Rồi đến một lúc bạn mỏi mệt, không phải vì bạn yếu, mà vì bạn đã đi quá xa khỏi chính mình. Người khôn ngoan không cố gồng mình sống cho đúng theo ai đó định nghĩa. Họ dừng lại và hỏi, điều gì thật sự có ý nghĩa với tôi? Câu hỏi đó không phải để bạn có câu trả lời ngay, mà để bạn bắt đầu quay về hướng đúng. Không cần vội, không cần thay đổi tất cả trong một ngày. Chỉ cần can đảm nhìn thẳng vào khoảng trống trong mình. Có thể điều bạn cần không phải là mục tiêu lớn. Có thể điều bạn đang tìm kiếm chỉ là một cuộc sống đủ đơn giản để bạn được là chính mình. Một buổi chiều không bị rục rã. Một công việc khiến bạn không phải bỏ lại linh hồn mình ngoài cửa. Hãy viết xuống, tôi muốn sống vì điều gì? Không cần lý tưởng, chỉ cần thật. Vì một khi bạn dám trả lời câu hỏi đó, bạn sẽ bước ra khỏi vùng mù mờ của áp lực. Bạn sẽ thôi sống theo kỳ vọng và bắt đầu sống vì giá trị của chính mình. Và khi bạn sống đúng với điều quan trọng nhất, áp lực không còn là thứ đè bẹp bạn, mà trở thành đòn bẩy để bạn mạnh mẽ hơn vì một điều đáng sống.
Kết bài, giữ bình an giữa những sóng gió. Bạn vừa đi cùng chúng tôi qua một hành trình ngắn. Từ việc đặt tên cho nỗi áp lực, đến việc dừng lại và thở để trở về với hiện tại. Và cuối cùng là nhìn lại chính mình để hỏi, mình đang sống vì điều gì? Có thể sau khi xem xong video này, áp lực trong bạn không biến mất ngay. Cuộc sống không thay đổi chỉ sau vài phút. Nhưng điều quan trọng hơn là bạn đã thay đổi góc nhìn về nó. Bởi vì khôn ngoan không phải là cố gắng để không bao giờ rơi vào áp lực. Khôn ngoan là biết cách đứng dậy mỗi lần mình thấy lạc lối. Là học cách thở sâu giữa những ngày ngột ngạt. Là dám chọn sống thật dù điều đó đôi khi khiến bạn phải từ bỏ những điều người khác cho là đúng đắn. Có thể bạn vẫn còn những câu hỏi chưa lời đáp. Có thể bạn vẫn đang gồng mình vì quá nhiều vai diễn. Nhưng bạn đã có một điều quan trọng, ý thức rằng mình xứng đáng sống nhẹ hơn, sống đúng hơn và sống vì mình. Hãy nhớ, không ai có thể sống thay bạn. Không ai có thể cảm nhận thay bạn. Và cũng không ai có thể định nghĩa sự đủ đầy trong bạn ngoài chính bạn. Nếu bạn thấy những chia sẻ trong video này có ý nghĩa với mình, hãy để lại một dòng bình luận. Tôi đang học cách sống bình an giữa áp lực. Đôi khi, chỉ một dòng chia sẻ cũng đủ để một ai đó ngoài kia cảm thấy được an ủi. Vì không ai thật sự cô đơn nếu chúng ta chịu bước ra và nói lên điều mình đang mang. Nếu bạn thấy video này chạm đến điều gì đó trong lòng mình, hãy chia sẻ nó đến một người bạn đang cần. Biết đâu, đó là món quà tinh thần đúng lúc nhất họ từng nhận được. Và nếu bạn muốn tiếp tục nhận những nội dung như thế này, những câu chuyện, những góc nhìn và những bài học thấm chậm nhưng sâu, hãy nhấn đăng ký kênh Người Khôn Ngoan. Vì đây không chỉ là một kênh YouTube. Đây là nơi để chúng ta cùng nhau lớn lên, không phải trong tiếng ồn, mà trong sự hiểu biết và vững chãi. Cảm ơn bạn vì đã dành thời gian lắng nghe. Chúc bạn luôn giữ được ánh sáng bên trong mình dù thế giới ngoài kia có ra sao.